Thực sự có 36 kế không? Tại sao nói tam thập lục kế, tẩu thị thượng sách? Mới đây, người ta đã phát hiện bộ thẻ ngọc 36 kế ở thành phố Tế Ninh, tỉnh Sơn Đông Trung Quốc. Phát hiện này đã làm rõ những vấn đề liên quan đến tác phẩm nổi tiếng này. Bất cứ khi nào khi tình huống phát triển đến mức không thể cứu vãn, không có một chiến lược nào tốt hơn, bắt buộc bạn phải buông bỏ mọi thứ vào lúc này để chạy thoát thân. Tại sao lại là 36 kế thay vì 18 kế, 64 kế? Nó chỉ ra rằng nó có một cái gì đó liên quan đến tư duy triết học Trung Quốc. 1. Nguồn gốc của chiến lược tam thập lục kế, tẩu thị thượng sách. Trước tiên, nói về nguồn gốc của chiến lược 36 kế. Đây không phải là chiến lược của bậc thầy chiến lược Quỷ Cốc Tử, cũng không phải là chiến lược của bậc tài quân sự Gia Cát Lượng, mà nó liên quan đến vị tướng có công sáng lập của Nam Triều của Lưu Tống Đàn Công. Đàn Công là một cựu binh trên chiến trường. Ông mồ côi cha mẹ từ nhỏ. Ông theo Lưu Dụ, hoàng đế nước Ngô của nhà Lưu Tống chinh chiến từ Đông sang Tây, từ Nam chí Bắc, bất khả chiến bại và lập công lớn. Khi ông còn sống, ông giống như một vạn lý trường thành kiên cố của Nam Triều. Vì thế nhà Bắc Ngụy đã không dám mang quân sang Nam Triều gây hấn. Quân sĩ nhà Bắc Ngụy rất sợ ông, thậm chí còn vẽ cả chân dung của ông để treo ở nhà để xua đuổi tà ma. Năm Nguyên Gia thứ 8, quân Bắc Ngụy hung mạnh cướp lại Lạc Dương, Hà Nam và những nơi khác trước đây đã bị Lưu Dụ chiếm đóng. Đàn Công được lệnh tấn công Hà Nam lần nữa, trong hơn 20 ngày đã đánh với quân Bắc Ngụy hơn 30 trận, nhiều lần thắng lợi. Nhưng khi đánh đến Lạc Thành, vì lương thực và cỏ cho ngựa ăn gần như cạn kiệt nên phải dựng lều để tìm phương cách khác. Thấy quân mình đang bị yếu thế và lo sợ cuộc tấn công của quân Bắc Ngụy, một số binh lính trong quân của Lưu Dụ đã đầu hàng nhà Bắc Ngụy. Họ đem tin rằng lương thực trong quân bên Lưu Dụ đã cạn kiệt mà đến bẩm báo cho nhà Bắc Ngụy. Các binh sĩ của Đàn Công thấy vậy cũng dao động, sợ hãi mà mất đi tinh thần. Họ đang trong tình trạng vô cùng hoang mang. Đàn Công lúc này đã bày ra một kế. Ông đã lợi dụng ban đêm, dàn dựng cảnh dùng thẻ hát đo cát để đánh lừa tai mắt của kẻ thù, làm cho quân thù hoảng loạn. Ông đích thân vào trại kiểm tra gạo. Ông sai lính đo gạo. Một lính thì đếm bao gạo. Một lính bên cạnh lấy thẻ tre đánh số. Trên mặt đất đầy những bao gạo thực chất là đựng cát, và cố tình để rách những lỗ nhỏ ở trên bao để hở ra những hạt gạo trắng ngần. Quân địch có những thám tử được cử đi dò la xem quân của Đàn Công như thế nào. Khi thấy cảnh này bèn vội vã trong đêm về bẩm báo với tướng quân của Bắc Ngụy rằng ở doanh trại của Đàn Công vẫn còn rất nhiều lương thực, nên quân Bắc Ngụy vì thế đã bỏ cuộc truy đuổi quân Đàn Công. Để rút về phía Nam an toàn, Đàn Công đã ra lệnh cho tất cả các tướng sĩ mặc áo giáp, còn bản thân thì mặc một bộ đồ trắng, cưỡi ngựa mà từ từ đột phá vòng vây. Quân Bắc Ngụy thấy rất khó hiểu sao đi chiến đấu lại không mặc áo giáp, lại không sự lo lắng, sợ hãi. Họ sợ rằng có mai phục ở phía sau, vì thế đã không dám đến gần quân Đàn Công nữa. Sau đó tướng quân Bắc Ngụy đã hạ lệnh toàn bộ quân quay về phương Bắc. Lần này, mặc dù quân Đàn Công không giành được chiến thắng, nhưng việc bảo toàn được lực lượng quân trở về ngay trước mặt quân thù đã làm tăng danh tiếng của ông rất nhiều. Vương Kình, phản tặc của quân Đàn Công cho biết, chiến lược 36 kế chạy của tấn công là chiến lược tốt nhất. Đây là nguồn gốc của câu nói mà chúng ta thường nói tam thập lục kế, tẩu thị thượng sách. Tuy nhiên, khi kẻ phản nghịch Vương Kình nói ra điều này, đã dùng hàm ý mỉa mai nhạo báng tấn công chỉ biết chạy trốn quân địch. 2. Vì sao lại có 36 sách? Vậy, tại sao lại nói 36 sách? Sách và con số 36 có thể bắt nguồn từ việc người xưa dùng thi thảo để bói mai rủi. Khi bói cỏ thi, trước tiên hãy rút ra một sách là một căn từ 50 căn cỏ thi, sau đó chia phần còn lại thành 2 phần, sau đó đếm 4 sách là 4 căn để xác định âm hào hoặc dương hào. Dịch truyện của Tuân Sản có viết rằng 64 quẻ to lớn thay càn nguyên, vạn vật khởi đầu sinh sôi. Dương khí của càn là nguồn gốc nguyên khí sinh ra sinh mệnh vạn vật. Càn nguyên dùng số 9 là cửu. Càn nguyên dùng số 9, 4 sách cỏ thi nhân với 9 là 36 sách. Do đó, có thể thấy được ý nghĩa của 36 sách, có nghĩa là vạn vật đều bắt đầu từ đó, phát sinh từ đó, và tạo ra những biến hóa vô tận. Vào cuối thời nhà Minh và đầu thời nhà Thanh, một số người đã tạo ra 36 điển cố quân sự có thật trong lịch sử, được gọi là 36 kế, gồm Mang Thiên Quá Hải,
Vi ngụy cứu triệu, tá đao sát nhân. Dĩ vật đại lao, sấn hỏa đã kiếp, dương đông kích tây. Vô trung sinh hữu, ám độ trần thương, cách ngạn quan hỏa. Tiểu lý tàn đao, lý đại đào cương, thuận thủ khiên dương. Đã thảo kinh xà, tá thi hoàng hồn, điệu hổ ly sơn. Dục cầm cố túng, phao chuyên dẫn ngọc, cầm tặc cầm vương. Phủ để triều tân, hỗn thủy mạc ngư. Kim thiền thoát xác, quan môn tróc tặc. Viễn giao cận công, giả độ diệt quốc. Thâu lương hoán trụ, chỉ tan mạ hòe. Giả si bất điên, thượng ốc triều thê. Trụ thượng khai hoa, phản khách vi chủ. Mỹ nhân kế, không thành kế. Phản gián kế, khổ nhục kế. Liên hoàn kế, tẩu vi thượng kế. Mới đây, người ta đã phát hiện bộ thẻ ngọc 36 kế ở thành phố Tế Ninh, tỉnh Sơn Đông Trung Quốc. Phát hiện này đã làm rõ những vấn đề liên quan đến tác phẩm nổi tiếng này. 36 kế đã được in thành sách và phát hành đã lâu. Những cái sách như Điệu hổ ly sơn, Mỹ nhân kế, Khổ nhục kế. Kế thứ 36 là rút lui là thượng sách. Vẫn thường được nhiều người nhắc đến, nhưng lâu nay vẫn có những cuộc tranh luận trong giới học thuật Trung Quốc về niên đại và tác giả của 36 kế. Đa số người đời nói rằng chiến lược 36 kế là của Tôn Tử thời Xuân Thu hoặc của Gia Cát Lượng thời Tam Quốc. Nhưng phát hiện này cho phép người ta khẳng định rằng tác phẩm 36 kế ra đời vào đời Tùy. Tác giả là một võ tướng nổi tiếng thời Nam Tống tên Đàn Công. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.